Xin chào các bạn, mình là thầy thuốc Phạm Hồng Vân. Trong clip này mình sẽ chia sẻ về bệnh Covid-19 theo cái lý luận của y học cổ truyền. Có 3 cái nhóm tác nhân có thể gây bệnh cho con người. Đầu tiên đó là những cái yếu tố từ bên ngoài, còn gọi là ngoại nhân. Ngoại nhân này gồm có những cái khí như là phong, hàn, thử, thấp, táo, hỏa. Bình thường thì những cái khí này sẽ không có ảnh hưởng nhiều đến chúng ta khi chúng ta khỏe mạnh. Nhưng khi cơ thể chúng ta suy nhược thì những cái khí này trở thành là tà khí, sẽ xâm nhập vào cơ thể chúng ta gây ra bệnh. Những cái nhóm nguyên nhân thứ hai đó là nguyên nhân từ bên trong, còn gọi là nội nhân. Cái nhóm nội nhân này đây là những cái tình cảm của con người. Bình thường thì chúng ta thể hiện tình cảm của mình ví như là vui, buồn, giận, thương. Nhưng mà nếu mà thái quá, nếu mà chúng ta giận quá thì chúng ta sẽ bị hại tới gan. Nếu mà chúng ta vui quá thì hại tâm nè. Chúng ta buồn quá thì hại đến phổi. Và nếu mà chúng ta lo quá thì hại đến tỳ. Chúng ta vui buồn hoặc là chúng ta giận quá thì hại đến gan. Và nếu mà chúng ta sợ quá thì sẽ hại đến thận. Đây là những cái vui buồn lo giận. Và nếu mà thái quá thì nó sẽ gây nên những cái xáo trộn trong cơ thể chúng ta, làm cho chúng ta sẽ bị bệnh. Và một cái nhóm nguyên nhân nữa gọi là bất nội ngoại nhân. Nó không đến từ bên trong, không đến từ bên ngoài, mà đó là những cái yếu tố ví dụ như là chúng ta có thể bị té ngã hoặc là bị thương. Thì 3 cái nhóm nhân tố này sẽ tác động lên cơ thể chúng ta, sẽ gây nên bệnh. Covid-19 thì thuộc lại mà tác nhân gây bệnh nó là một trong những cái yếu tố đến từ bên ngoài, gọi là ngoại nhân. Và thuộc cái nhóm là ôn dịch, còn gọi là dịch lệ. Dịch mang ý nghĩa là sự lây lan, còn lệ thì là một cái loại khí trái thường ở trong trời đất uất kết mà hình thành. Ở cái dịch lệ này, cái lệ khí này nè, thì nó còn có tên gọi đó là tạp khí và độc khí. Lệ khí của Covid-19 này có tên gọi khác đó là tạp khí hoặc là độc khí. Gọi nó là tạp khí là vì nó không đơn thuần giống như cái khí của lục dâm như là phong hàn thử thấp táo hỏa. Là tại vì nó xáo trộn, nó có sự trộn lẫn giữa khí này và khí kia. Gọi nó độc khí là tại vì cái tác hại của nó đối với cơ thể con người rất là lớn. Ngày nay thì nhờ cái sự tiến bộ của khoa học kỹ thuật mà chúng ta có thể quan sát được những cái mầm bệnh có trong cái khí độc này và gọi chúng là virus. Có kích thước rất là nhỏ, có thể là xuyên qua những cái lọc khuẩn. Và đơn vị tính của cái loại virus này, những cái hạt mầm bệnh này tính bằng là nanomet, và chỉ có thể là quan sát qua cái kính hiển vi điện tử mà thôi. Và người ta cũng có thể quan sát được cái cấu tạo của cái loại mầm bệnh này, của những cái hạt virus này, là có một cái lõi nhân ARN, một sợi dương, có màng, có những cái protein gai có thể di chuyển được, xâm nhập vào tế bào trong cơ thể chúng ta bằng cách là gắn vào những cái điểm, những cái thụ thể receptor trên những cái tế bào cảm thụ của tế bào chủ, rồi qua cái cách mà ẩm bào hoặc là bơm cái
lõi ARN, thông tin mang cái thông tin di truyền của mình vào cái tế bào, sau đó thì nhân bản lên và đủ số lượng thì bung ra để mà gây bệnh. Từ ngày xưa thì các thầy thuốc cũng đã chữa được những cái căn bệnh này dựa vào những cái tác động, dựa vào cái sự ảnh hưởng, cái sự tác động lên trên cơ thể của cái loại khí độc này, làm mất cân bằng âm dương tạng phủ cái huyết, biểu hiện qua cái sự thay đổi về mạch tượng, thay đổi về chất lưỡi, rêu lưỡi, và những cái dựa vào những cái chứng trạng của tiến triển bệnh hàng ngày mà các thầy thuốc có thể phân loại ra để mà khu tà bằng những cái phương pháp thích hợp. Ví dụ như là nếu mà hàn thì tán hàn, nếu mà nhiệt thì thanh nhiệt, nếu mà thấp thì trừ thấp, nếu mà phong thì khu phong, vân. Và tác nhân gây bệnh của Covid-19 là một yếu tố đi từ bên ngoài, cho nên bệnh sẽ đi từ ngoài vào trong, trừ những cái trường hợp mà cơ thể chúng ta bị quá suy yếu thì tà khí sẽ nhập thẳng vào bên trong tạng phủ, đó gọi là trực trúng. Còn hầu như là chúng ta sẽ bệnh của chúng ta sẽ đi từ từ ngoài vào trong. Đầu tiên đó là từ mũi họng, và sau đó là sẽ tiến vào xâm phạm vào phổi. Và từ đây thì bắt đầu là làm xáo trộn, làm mất cân bằng ở phổi, và làm suy giảm những cái chức năng phổi. Đầu tiên đó là chức năng phế chủ bì mao. Có nghĩa là phổi phế thì chủ gia long. Cái chức năng phế chủ bì mao, đây là cái khả năng điều khiển sự đóng mở lỗ chân lông của phổi. Nếu cái chức năng này tốt thì phổi sẽ làm cho lỗ chân lông này đóng mở nhịp nhàng, và nếu trong trường hợp mà lạnh thì lỗ chân lông sẽ được co lại để mà giữ nhiệt và ngăn những cái tà khí bên ngoài xâm nhập vào trong. Và nếu mà nóng quá thì phổi sẽ điều khiển lỗ chân lông này mở ra để mà thoát nhiệt ra, đổ mồ hôi thoát nhiệt ra bên ngoài để giữ lại cái cân bằng về thân nhiệt. Nhưng nếu mà cái chức năng đóng mở chân lông này của phổi bị suy yếu, khi mà phổi bị xâm nhập, bị ngoại tà xâm nhập vào, ở đây là nó là Covid-19, lỗ chân lông nó sẽ bị thưa trống, và tà khí nhân lúc này thì xâm nhập vào và vây kín những cái vệ khí, cái dương khí bị ức lại bên trong, gây nên cái hiện tượng là bị sốt. Nhiệt thì hun đốt ở trong cái da thịt theo các cái đường kênh dương, theo các đường kênh mà đi lên đầu, thì trên đường đi của nó sẽ gây nên những cái chứng trạng, ví dụ như là đau họng, đau mũi, bừng mặt, đỏ mắt, đau tai, đau đầu, vân vân. Đây là những cái chứng trạng đầu tiên của cái bệnh Covid-19 trong cái giai đoạn đầu, khi mà bệnh vẫn còn ở ngoài biểu. Do vậy trong cái giai đoạn này, đặc biệt là từ khi có những cái biểu hiện bệnh như là chúng ta bị sốt, bị đau cơ, bị đỏ mắt, bị đau họng, bị đau đầu, bị bừng mặt, cái phương pháp có thể giúp chúng ta nhanh chóng giảm được cái bệnh này đó là giải biểu. Chúng ta có thể dùng thuốc để giải biểu và kết hợp với lại xông bên ngoài, cho nên là ở cái giai đoạn này xông rất là quan trọng. Các bạn có thể là chuẩn bị một cái nồi nước xông chừng khoảng 3 lít, đủ để xông trong khoảng là từ 10 đến 15 phút, mỗi ngày 1 đến 2 lần trong cái giai đoạn này. Chúng ta xông trùm mền với những cái loại thảo mộc nhiều cái tinh dầu, ví dụ như là tỏi, gừng, tía tô, kinh giới, bạc hà, hoặc là lá khôn diệp. Thì làm sao chúng ta đủ một nồi nước xông, có thể là xông từ 10 đến 15 phút. Sau khi xong thì chúng ta sẽ uống bù nước, là tại vì khi xong và trong cái lúc sốt thì cơ thể chúng ta mất nước rất là nhiều, và chúng ta cần phải uống bù nước bằng cách là pha đường và nước chanh thêm, và an toàn nữa chúng ta thêm một lát gừng nhỏ, thì chúng ta uống ấm thay nước trong ngày.
thì chúng ta sẽ nhanh hết bệnh. Cái chức năng thứ hai đó là phế khai khiếu ra mũi. Nếu mà bình thường phế phổi của chúng ta tốt ổn thì mũi của chúng ta sẽ không bị tắc, nó sẽ được thông chứ không bị tắc, và chúng ta có thể hít thở bình thường. Nhưng nếu mà khi tà khí xâm nhập vào phổi làm tổn thương phổi, mũi sẽ bị tắc. Nếu mà trong trường hợp hàn á, thì mũi sẽ bị chảy nước mũi. Còn trong trường hợp mà bệnh chúng ta thuộc cực nhiệt á, thì mũi nó sẽ bị nghẹt. Đây cũng là một cái chứng trạng rất là quen thuộc với mọi người, và chúng ta cũng sẽ bị nghẹt mũi lúc ban đầu. Và cái chức năng này cũng giải thích là vì sao chúng ta sẽ không nhận được mùi cho đến khi mà phổi chúng ta phục hồi ở cái giai đoạn ở chừng tầm khoảng là ngày thứ 5, ngày thứ 6 của bệnh. Một cái chức năng thứ ba đó là phế chủ khí. Phế phụ trách khí để thở và để phân bổ khí đi toàn bộ cơ thể. Và nếu mà cái chức năng này suy giảm thì cơ thể chúng ta sẽ thiếu khí, và cái biểu hiện đó là oxy máu của chúng ta bị giảm. Một cái chức năng thứ tư nữa đó là phế chủ gián và thông đường thủy đạo. Cái chiều của phế là cái chiều đi xuống. Khi chúng ta uống nước vào thì nước sẽ đi vào tỳ, và cái tinh khí của nước sẽ được tỳ đưa lên phế. Sau đó thì phế dán xuống theo đường tâm tiêu, sẽ đưa nước đi xuống bàng quang. Và tại đây thì nhờ có sự tác động của khí hóa ở thận mà một phần nước sẽ được biến thành khí chuyển lên lại phế, và một phần nước sẽ trở thành nước tiểu và được cơ thể bài tiết ra ngoài. Và nếu mà khí của phế không được dán xuống thì cái sự chuyển hóa của nước sẽ bị ứ trỡ, sinh ra ho suyễn và sẽ bị khó thở. Và một cái chức năng cuối cùng của phế đó là phế trợ tâm và chủ trị tiết. Cái thứ tư đó là cái thứ năm đó là phế trợ tâm và chủ trị tiết. Đây là cái chức năng phế cuối cùng nhưng mà cũng rất là quan trọng. Phế chủ khí và tâm thì chủ huyết. Và huyết muốn lưu thông, huyết muốn hành, muốn lưu thông thì phải có khí hỗ trợ đẩy đi. Khí suy thì huyết trệ, không đủ khí thì huyết sẽ bị đóng cục và gây ra những cái cục huyết khối, làm tắc nghẽn mạch phổi và gây ra những cái cơn khó thở. Còn chức năng phế chủ trị tiết đó là khi phế khí đủ mạnh thì huyết sẽ lưu hành trật tự trong những cái ống mạch, nhưng mà khi mà thiếu khí thì khí không thể nào giữ được huyết và bất huyết chạy lung tung. Nếu mà biểu hiện ra bên ngoài đó là phát ban trên da, còn nếu mà ở bên trong, xuất huyết bên trong thì chúng ta sẽ thấy là bệnh nhân đổ máu cam hoặc là bị xuất huyết bao tử. Xuất huyết bao tử thì đi cầu phân đen, hoặc là xuất huyết ở phần trực tràng thì chúng ta sẽ đi cầu ra máu. Đó là những cái chức năng của phế. Khi mà phế bị những cái tà khí xâm nhập thì chức năng của phế sẽ bị suy giảm và biểu hiện là những cái chứng trạng như Vân kể vừa rồi. Như vậy Covid-19 là một cái yếu tố bên ngoài xâm nhập vào phế, làm mất cân bằng ở phế và làm suy giảm các cái chức năng của phế, từ đó mới sinh ra những cái chứng trạng trên. Nếu chúng ta biết cách sử dụng thức ăn, thuốc uống từ bên ngoài để hỗ trợ cơ thể chúng ta hóa giải ngoại tà và đồng thời phục hồi các cái chức năng phổi, làm cân bằng lại âm dương khí huyết ở phổi, thì cơ thể chúng ta sẽ dần khỏe và những cái triệu chứng trên sẽ dần dần tiêu đi.
không để những cái biến chứng gây ra ở phổi mà dẫn đến tử vong. Và cũng dựa vào cái lý thuyết trên mà trong 4 tháng vừa qua, Vân cùng thầy với mình và một số đồng nghiệp đã chữa trị cho hơn 600 bệnh nhân Covid-19 an toàn và không để lại di chứng. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Vân hẹn các bạn ở trong một cái video clip lần sau. Vân sẽ chia sẻ cụ thể vài trường hợp bệnh điển hình mà nhóm Vân đã chữa trị được. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt.